Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Món bánh tét truyền thống ngoài bánh tét mặn còn có bánh tét ngọt. Bánh tét chuối thì mình biết nhiều lắm rồi. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh tét ngọt, gọi là bánh dừa hay là bánh tét dừa đều được, lấy ý tưởng từ bánh dừa của người miền Tây Việt Nam. Bánh làm nhanh gọn và đơn giản, mình gói cũng không có hao lá và gói không cần phải cột dây gì đâu. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh dừa này với Diễm nha. Để việc gói bánh được dễ dàng thì mình đi chuẩn bị lá chuối trước. Ở đây Diễm có 10 cái lá chuối nhỏ này. Thì cái bề ngang của cái lá chuối là 10 cm, chiều dài thì nó khoảng 25 cm là được. Tiếp theo mình sẽ có thêm 10 cái lá chuối lớn hơn để mình gói ở bên ngoài. 10 cái lá này đó thì cái chiều ngang của lá nó khoảng từ 15 cho tới 18 cm là được. Còn chiều dài thì Diễm thấy 22 cm là mình gói rất là vừa. Nhưng mà mình khoan hãy cắt mình cất lá vào trong tủ đông đá đi. Khi nào gói thì mình hãy cắt cho nó đúng cái kích thước. Lá chuối tươi đó thì Diễm rửa sạch, sau đó lau khô, rồi mình cho vào trong cái túi và mình cất vào trong tủ đông đá. Qua đêm là cái lá nó sẽ dẻo mềm, còn không mấy thì mình cứ cất vào tủ đông đá đi. Khi nào gói thì mình cứ lấy ra thôi. Bây giờ mình đi làm phần nhân bánh nha. Ở đây Diễm có đậu xanh Diễm đã nấu chín rồi. Thì Diễm nấu 100g đậu xanh với lại 400ml nước. Mình nấu rất là dễ ha. Cái cách nấu thì Diễm đã có chia sẻ rất là nhiều rồi. Mình có thể xem cái link Diễm để ở phần miêu tả video. Đường để cho vào nhân này thì Diễm thấy mình xài đường thốt nốt rất là ngon. Công thức này đó thì mình cần 80g. Nếu mà mình không có cân thì mình canh khoảng 1,5 cục ha. Đường này mình cắt nó ra cho nó nhỏ chút thì khi mà mình nấu nó sẽ nhanh tan hơn. Lấy cái chảo để xào nhân nè, Diễm cho đường thốt nốt Diễm đã cắt vào 80g. Tiếp theo là 2g muối, cách đo bằng muỗng và cốc thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Gừng thì mình cần 10g, nhưng đậu xanh và nếp mình nên có chút gừng thì làm cho cái bánh nó ngon nhiều lắm. Gừng mình gọt vỏ ha, sau đó mình sẽ bào ra cho nhuyễn. Không ấy thì mình băm nhuyễn cũng được. Để cho cái nhân nó béo Diễm cho thêm 200ml nước cốt dừa. Diễm dùng coconut milk nha. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo đường dừa này lên bếp để mình sên cho nó kẹo lại và nó thơm hơn. Diễm để cái lửa lớn nha. Mình đảo đều. Và mình tán cho đường nó tan ra. Khi mà mình thấy nước dừa bắt đầu nó sôi lên thì mình nên hạ xuống lửa trung bình ha. Mình đừng để cái lửa lớn lắm. Đó, sôi lên như vậy thì Diễm hạ xuống lửa trung bình. Mình có thể để số 6 hoặc là số 7 đều được. Và mình nấu ở lửa trung bình này trong khoảng thời gian là 5 phút. Đó, mình thấy cái nước dừa nó sẽ sôi như vậy. Thỉnh thoảng mình tới mình đảo lên tí xíu nha. Mình nấu như vậy cho nước ở trong cái nước cốt dừa nó cạn bớt đó. Và Diễm thấy nấu như vậy nó cũng thơm hơn. Sau 5 phút thì nó sẽ gần sệt như vậy. Thì lúc này mình mới lấy đậu xanh mình đã nấu đó, mình cho vào. Khi cho đậu xanh vào thì mình cứ sên nhân thôi. Thời gian thì cũng tùy thuộc vào cái đậu xanh mình nấu nó khô hay là nó mềm. Đậu xanh này Diễm nấu mềm vì vậy Diễm thấy Diễm sên nó cũng phải 10 cho tới 12 phút thì cái nhân này nó mới khô ráo. Mình cứ đảo đều tay ha, và mình để lửa trung bình. Để lửa trung bình thì mình xào nó nhanh hơn. Xào nhân này thì rất là dễ ha, không có khó như là mình xào nhân bánh trung thu. Đó, bắt đầu nó khô ráo nè thì nó tạo lại thành khối như vậy. Mình cũng có thể cân cho nó chính xác thì cái lượng nhân từ 350g cho tới 380g thì Diễm thấy rất là ngon. Tại vì nó không quá mềm mà nó cũng không quá cứng. Khi mình ăn nó có cái độ bùi đó và dẻo nữa. Mình lấy màng bọc thực phẩm đó, mình đậy cái mặt nhân cho nó không có bị khô. Để ở đây cho nó nguội là mình đi chia được. Trước khi gói bánh thì mình nên lấy lá chuối từ tủ đông đá ra khoảng 1 tới 2 tiếng ha. Nó rất là cứng, vì vậy bây giờ mình cứ để ở đây cho nó mềm ha. Nếu mà mình lấy ra liền nó dễ bị rách đó. Nhân Diễm đã để nguội và nó chắc hơn. Bây giờ mình chia nhân ra làm 10 phần bằng nhau. Thì mỗi cái phần nhân này nó khoảng từ 35 cho tới 38g. Mình bóp tí xíu ha, cho nhân nó dẻo lại. Sau đó mình do cho nó tròn tròn thôi. Rồi mình bóp ra thành một cái cây dài. Nó có cái chiều dài khoảng 8cm là được.
Cái này mình không cần phải vo cho thiệt là đẹp ha. Sau khi vo nhân xong rồi á, thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm đó, mình đậy lại tránh cho nó bị khô. Rồi mình sẽ đi chuẩn bị cái phần nếp để mình gói bánh. Nếp thì tùy mình có cái loại nào, mình dùng nếp hạt dài hoặc là nếp hạt tròn đều được. Mình cần 400g ha, là 2 cup. Thì Diễm dùng nếp hạt tròn hiệu này, hiệu 2 con gấu trúc. Dùng nếp hạt dài cũng ngon luôn nha. Nếp mình sẽ mang, mình vo nó từ 2 cho tới 3 lần nước. Khi mà mình thấy nước nó vừa trong là được. Sau khi vo nếp xong rồi, mình sẽ cho nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh, vào mình ngâm nếp 30 phút nha. Với cái cách làm này mình không có nấu và mình hấp, vì vậy mình cần ngâm nếp và mình xào thì cái hạt nếp nó mới mềm, nó dẻo. Trong thời gian này thì Diễm đi chuẩn bị dừa. Diễm có cái dừa bào sợi như vậy, hiệu 3 cây tre nha. Thì một gói là 200g và mình dùng hết cái gói này luôn. Nếu mà ở Việt Nam mình có dừa rám mình tự nạo Diễm thấy lại càng ngon hơn nữa. Diễm cho vào đây 50g đường cát. Rồi bây giờ mình bắt dừa này lên bếp để mình xên. Mình xên như vậy dừa nó vừa thấm đường, nó ngọt, đồng thời cũng giúp cho cái bánh mình giữ được lâu. Diễm để cái lửa lớn ha, và mình cứ đảo thiệt là đều. Lúc mà bắt đầu chảo nó nóng thì cái dừa nó sẽ ra nước. Nếu mình thấy mà cái dừa nó sôi kêu xèo xèo nhiều quá thì mình hạ xuống lửa trung bình cũng được. Và mình đảo tới khi mình thấy cái nước nó rút vô dừa, nó khô ráo. Như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp và mình cho ra một cái chén ha, để mình dùng lại cái chảo này, mình đi xào nếp luôn. Diễm được ăn cái bánh dừa này là gói bằng cái lá dừa, và dừa ở bên trong là mình nạo đó, rất là dẻo và ngon. Còn dừa sợi này thì khi mà mình ăn trúng nó cũng giòn sần sật, cũng ngon luôn. Diễm đi chuẩn bị nước lá dứa. Diễm có 4 cái lá dứa ha. Nếu mà mình muốn cái màu đậm hơn thì mình dùng 5 cái. Mình rửa sạch, sau đó mình cắt nhỏ và mình đông vào 260ml nước thiệt là lạnh nha. Rồi mình mang cái lá dứa này mình đi xay. Xay nhuyễn, sau đó mình vắt cho ráo, mình bỏ cái phần xác đi thì mình được cái nước lá dứa. Nếp sau khi Diễm ngâm được 30 phút rồi thì bây giờ mình đổ ra một cái rây. Và mình để cho nó thiệt ráo nước nha. Để ở đây khoảng 5 phút. Sau đó mình cho nếp vào trong cái chảo hồi nãy mình xên dừa đó. Rồi mình cho vào đây 250ml nước lá dứa. Tiếp theo là 150ml nước cốt dừa. Và để cho cái vỏ bánh nó đậm đà đó, mình cho thêm vào 4g muối. Rồi mình bắt cái chảo nếp này lên bếp và mình xào nha. Đầu tiên Diễm để cái lửa lớn nhất. Rồi mình đảo cho nếp nè, nó hòa đều với lại nước cốt dừa và nước lá dứa. Mình cứ đảo theo một chiều ha. Cách xào nếp như vậy thì mình có thể áp dụng cho bánh hấp hay là bánh nấu trong nước đều được. Tại vì mình gói bánh rất là dễ, nếp nó dẻo đó. Khi mà mình thấy nó sôi lên thì mình vẫn giữ cái lửa lớn nha. Và mình đảo thiệt là đều. Cho tới khi mình thấy bắt đầu nó sệt lại như vậy, gần như là cháo đặc vậy đó. Thì lúc này mình mới hạ xuống lửa trung bình. Nếu mà mình nấu sôi thì mình cứ giữ cái lửa lớn. Trong khi mình làm bánh tét, bánh gói như vậy thì mình nên hạ xuống cái lửa trung bình để cho cái hạt nếp nó dẻo và nó nhừ hơn. Rồi mình tiếp tục mình đảo thêm cho tới khi mà mình thấy nước nó cạn ha. Thời gian rất là nhanh, khoảng chừng 2-3 phút à. Đó, như vậy. Thì Diễm nhắc khỏi bếp. Và mình cũng tiếp tục mình đảo sơ nha. Tại vì lúc này cái chảo nó cũng còn nóng á. Đảo thêm khoảng 1 phút nữa thì Diễm mới lấy dừa hồi nãy mà mình rim với đường đó mình cho vào. Cái cách xào nếp này thì mình phải ngâm nếp, nhưng mà mình không có nên ngâm lâu ha. Nếu mà mình ngâm lâu quá mình xào thì cái hạt nếp nó sẽ bị nát. Vì vậy mình ngâm 30 phút là được. Mình trộn cho dừa nó đều thiệt là đều vào trong nếp. Lúc mà mình lấy dừa ra đó, nếu mà mình thấy cái miếng dừa nào to quá, mình có thể dùng kéo mình cắt cho nó nhỏ bớt. Đó, trộn đều hết như vậy. Rồi bây giờ mình đi mình gói bánh liền luôn. Đầu tiên mình lấy cái lá chuối nhỏ nha, có kích thước bề ngang là 10cm và cái chiều dài là 25cm.
Mình cắt nha, nếu mà mình thấy cái lá chuối nó bị xéo đó, mình cắt như vậy thì khi mình cuộn lại nó sẽ đều hơn. Rồi Diễm lấy ra ở đây là khoảng 110 gram nếp nè. Hoặc là mình chia nếp ra 10 phần bằng nhau đều được. Rồi mình dàn nếp ra cho mỏng, làm sao mà cái chiều ngang nó khoảng 8 cm và cái chiều dài nó khoảng 10 cm. Đó, như vậy. Thì mình lấy cái nhân á, mình để vào ngay giữa. Rồi mình cuốn lại thôi. Nếu mà mình dàn đúng cái kích thước thì khi mà mình cuốn lại á, thì cái nếp nó sẽ bọc đều, cái nhân nó nằm ngay giữa. Rồi mình cuộn lại nha, mình cuộn cho nó chặt tay chút. Thì với cách gói này á, nó không thiệt chặt như là mình cột dây hay là mình nấu trong nước không có xào nếp, nhưng mà Diễm thấy cái bánh này mình ăn như vậy nó rất là dẻo và ngon. Lá chuối đó mình đã cất vào trong tủ đông đá, vì vậy nó vừa có độ mềm và độ dai nữa, mình gói dễ lắm. Không ấy thì mình cứ mang mình trụng trong nước sôi thôi. Mình gói hết một lượt 10 cái luôn. Nếu mà mình không có lá chuối đó thì mình có thể dùng giấy nến nướng bánh đó mình gói cũng được. Hoặc là mình không có lá chuối nữa đó, mình có thể mang về mình hấp luôn, ăn vẫn ngon ha. Mình có cái lá bên ngoài như vậy thì nhìn cái bánh nó đẹp hơn. Thì cái lá này mình sẽ để cái gân lá theo cái chiều ngang ha, song song với mình. Và mình để cái mặt bóng nằm bên dưới. Để miếng bánh lên ngay giữa và ở đầu của miếng lá. Rồi mình cuốn lại thôi. Cuốn chặt tay chút nha. Sau khi cuốn xong thì mình thấy cái mí lá nó nằm vậy nè. Mình để nằm xuống làm sao cho nó nằm ngay giữa ha. Rồi mình túm lại, dùng hai cái ngón tay đó. Rồi mình bẻ sang một bên. Rồi mình gập cái mí nó xuống, vậy là xong. Mình không cần phải làm cho nó phức tạp quá. Hoặc là mình cũng có thể dùng dây mình cột cũng được. Dây thì mình cột cái bánh nó sẽ chắc hơn. Nhưng mà Diễm thấy mình làm nhanh, mình làm như vậy tiện, ngon. Đó, bẻ xuống, vậy là xong. Mình gói 10 cái bánh này trong vòng chưa đầy 30 phút à. Sau khi gói bánh xong thì mình mang bánh mình đi hấp liền ha. Cái xửng hấp của Diễm nó có cái đường kính là 28 cm thì Diễm hấp vừa 10 cái bánh này luôn. Và mình bắt sẵn một cái chảo nước sôi ha. Nước sôi thật sôi thì mình mới cho cái bánh lên mình hấp. Thời gian hấp bánh là 45 phút và mình luôn giữ cho cái nước nó sôi mạnh nha. Thì Diễm để lửa trung bình, Diễm để số 7 á, bếp có 9 số. Đây là bánh mà Diễm đã hấp được 45 phút nè. Khi mà mình hấp mình sẽ thấy cái mùi dừa, mùi lá dứa, mùi thốt nốt rất là thơm luôn. Bánh lấy ra thì bây giờ nó mềm lắm. Vì vậy mình nên đợi khoảng 1 tiếng thì mình ăn mới ngon nha. Hoặc là ngon nhất là mình để sang ngày hôm sau. Diễm cứ để yên ở đây, rồi Diễm lấy cái sửng đó Diễm đậy lại. Như vậy thì giữ cho cái lá nó cũng có cái độ ẩm, cái màu lá nó không có bị khô, nó đẹp hơn. Đây là bánh mà Diễm để được 2 tiếng nè. Để Diễm mở ra cho mình xem. Bánh hấp chín đủ là khi mà mình mở ra ha, nó không có bị dính vào trong cái lá, cái hạt nếp nó khô ráo. Cái này lúc mà mình ăn thì mình cứ xé cái lá như vậy nè. Diễm nhớ cái bánh dừa hồi xưa lắm luôn đó. Ngon lắm, mình ăn mình cứ kéo cái lá dừa ra rồi cầm lên. Nếp chín dẻo ngon, và khi mà mình ăn trúng cái miếng dừa nó sần sật, nó vừa béo nó vừa thơm. Thêm cái nhân đậu bên trong vừa bùi nè, vừa dẻo nữa. Cái này là bánh Diễm đã để được 1 ngày rồi đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.